Hồi bé đã bạn nào thử nếm mì chính hơi nhiều mà cảm thấy lợ lợ hay không? Nhiều đứa trẻ tin rằng mì chính còn được gọi là bột ngọt nên phải nếm xem nó có ngọt như đường hay không. Lớn lên thì nhiều người dùng những từ như là say mì chính, ngộ độc mì chính khiến người ta cảm thấy rất đáng sợ. Rồi lại có tin đồn cho mì chính vào lúc đang nấu ở nhiệt độ cao thì thế này thế nọ rất nguy hiểm. Mì chính đang bị oan. Và vì sao đến giờ này nó vẫn là gia vị gây tranh cãi bậc nhất ở trên thế giới? Hãy tìm hiểu một chút về lịch sử ra đời của mì chính. Câu chuyện về mì chính bắt đầu từ hơn 100 năm trước. Tại Nhật Bản, vào đầu thế kỷ 20, có một nhà khoa học có tên là Ikeda. Ông đang ngồi ăn một bát súp rong biển, món ăn truyền thống của người Nhật. Ông mới tự hỏi sao cái bát súp này nó ngon như thế? Không ngọt như đường, không mặn như muối, mà có một cái gì đó rất đặc biệt, đậm đà, khiến cho ông cứ muốn ăn thêm. Tò mò, ông quyết định nghiên cứu và phát hiện ra một vị đặc biệt trong súp mà ông gọi là umami, vị ngọt của thịt, cái vị mà bạn cảm nhận như là ăn thịt bò, sử dụng cá kho hay là ăn nấm rơm. Từ phát hiện này thì ông nhà khoa học có tên là Ikeda đã tìm một cách tạo ra một loại gia vị để mang hương vị umami đó và nêm nếm vào các món ăn. Ông lấy một chất có sẵn ở trong rong biển, thịt, cá kết hợp với một chút muối và từ đó tạo ra một thứ mà chúng ta gọi là mì chính bây giờ. Năm 1909, công ty Ajinomoto ra đời, bắt đầu sản xuất mì chính và đưa nó vào các gian bếp ở Nhật. Chỉ trong vòng có vài năm, mì chính đã trở thành một thứ không thể thiếu trong làng ẩm thực, giúp các đầu bếp làm món ăn ngon hơn mà không cần tốn quá nhiều công sức. Nhưng đây mới chỉ là khởi đầu của một hành trình đầy sóng gió của mì chính. Hành trình ấy đến bây giờ vẫn chưa kết thúc. Thời điểm đầu thế kỷ 20, mì chính của Ajinomoto được yêu thích khắp đất nước Nhật Bản. Những nhà hàng dùng nó để giúp nước dùng trở nên đậm đà hơn. Các bà nội trợ thì mê nó vì nấu ăn nhanh mà ngon. Nhưng rồi, có một tin đồn kinh hoàng đã xuất hiện. Mì chính được làm từ rắn. Thời đó không có mạng internet, không có mạng xã hội. Vậy mà tin đồn lan nhanh như một cơn bão. Từ nhà hàng này sang quán ăn khác, người ta thì thầm: cẩn thận đấy, mì chính được làm từ rắn độc. Chẳng ai biết tin đồn bắt nguồn từ đâu, có thể là một đối thủ hoặc là một ai đó không thích Ajinomoto, nhưng nó đủ sốc để khiến mọi người hoang mang. Doanh số của Ajinomoto bắt đầu lao dốc và công ty rơi vào khủng hoảng. Ajinomoto mới vội vàng lên tiếng: không có rắn ở đây, mì chính của chúng tôi làm hoàn toàn tự nhiên. Nhưng làm sao để mọi người tin? Thời đó TV còn chưa ra đời, phải đến tận giữa thế kỷ 20, Nhật Bản mới có chiếc TV đầu tiên. Radio, đài cũng chưa phổ biến, mạng xã hội thì tất nhiên là không. Vậy là Ajinomoto phải nghĩ ra những cách rất sáng tạo. Họ đăng bài ở trên báo giấy, giải thích rõ ràng rằng mì chính được làm từ thực vật, không liên quan gì đến con rắn. Họ còn tổ chức những buổi nếm thử mì chính công khai, mời mọi người đến ăn mì chính và kiểm tra. Hơn thế nữa, họ còn thuê cả những ban nhạc đường phố, những người mặc đồ sặc sỡ, đánh trống, thổi kèn, đi khắp nơi hát hò quảng cáo. Mì chính ngon, an toàn và hoàn toàn không có rắn ở bên trong. Cuối cùng thì tin đồn cũng dần tan biến, nhưng điều này đã đặt viên gạch đầu tiên cho danh tiếng gây tranh cãi của mì chính. Mì chính tưởng chừng đã được yên ổn và an toàn trong một thời gian dài thì đến năm 1968, một chuyện khác lại bùng nổ, lần này không phải ở Nhật mà là ở Mỹ. Một vị bác sĩ đã viết một lá thư ngắn gửi đến một tạp chí y khoa. Ông này kể rằng mỗi lần đi ăn ở nhà hàng Trung Hoa, ông cảm thấy mệt mỏi, tê tê ở da, tim đập nhanh và hơi hồi hộp. Ông gọi hiện tượng này là hội chứng nhà hàng Trung Hoa, nghe rất nguy hiểm, và đồn đoán rằng thủ phạm có thể là một trong những gia vị phổ biến ở những nhà hàng này, ví dụ muối, xì dầu hoặc mì chính. Người dân bắt đầu xì xào: trời ơi, mì chính gây bệnh hay sao? Các nhà hàng Trung Hoa ở Mỹ hoảng sợ, họ sợ khách bỏ đi, vội vàng treo biển: bán đồ ăn, không có mì chính trước cửa. Từ khu phố tàu ở New York đến San Francisco, những tấm biển này đã mọc lên khắp nơi. Mì chính bỗng bị coi là kẻ thù của sức khỏe, dù chẳng có bằng chứng rõ ràng nào. Và với những nhà hàng Trung Hoa, họ đã sử dụng muối, họ đã sử dụng những loại gia vị khác như là xì dầu bao năm rồi, nhưng gần đây mới sử dụng mì chính, thế là họ đổ ngay nỗi oan này cho mì chính. Nhưng sự thật thì sao? Lá thư của vị bác sĩ kia chỉ là một câu chuyện cảm nhận rất cá nhân, không phải nghiên cứu khoa học nghiêm túc gì cả. Ông này chỉ đoán mò, không đưa ra dữ liệu hay thử nghiệm cụ thể. Vậy mà nó đã gây ra một cơn bão truyền thông. Mãi đến năm 2000, một bác sĩ khác có tên là Geha từ Đại học Harvard mới làm rõ vấn đề. Ông thực hiện một nghiên cứu lớn và kết luận mì chính chẳng liên quan gì đến hội chứng nhà hàng Trung Hoa. Thế mà nó đã bị oan suốt mấy chục năm. Những triệu chứng mà người ta cảm thấy có thể là do ăn quá mặn, do dị ứng một thứ gì đó, hoặc thậm chí là do tâm lý.
Kiểu như bạn nghe tin mì chính có hại, bạn tự dưng thấy mệt dù chẳng ai làm gì mình. Dù đã được minh oan, cái tên Hội chứng nhà hàng Trung Hoa vẫn ám ảnh mì chính, khiến nhiều người đến nay vẫn e dè khi mà nhắc đến nó, rồi lại không tin vào những nghiên cứu khoa học. Chưa kịp thoát khỏi chuyện hội chứng nhà hàng Trung Hoa thì mì chính lại phải đối mặt với một cáo buộc còn đáng sợ hơn nữa vào năm 1969. Một ông bác sĩ, lần này ông này có tên là Oni, công bố một nghiên cứu nói rằng khi tiêm một lượng mì chính rất lớn vào con chuột mới sinh, chúng sẽ bị tổn thương não. Tin này như một cú đánh mạnh, mì chính hại não ư? Không ăn nữa. Người ta bắt đầu lo lắng, từ các bà nội trợ đến các nhà hàng, ai ai cũng sợ mì chính là độc dược. Nhưng khoan, phải nghe kỹ câu chuyện này. Nghiên cứu của ông bác sĩ Oni có nhiều điểm không thực tế. Thứ nhất là ông này dùng một lượng mì chính rất lớn, tương đương với việc bạn đổ cả túi mì chính vào trong người của mình. Trong khi đó ở nấu ăn, chúng ta chỉ dùng một thìa nhỏ, khoảng vài gram là cùng. Thứ hai là ông này không cho chuột ăn mì chính, mà lại tiêm thẳng mì chính vào cơ thể của chúng. Khi bạn ăn mì chính thì bạn được dạ dày xử lý, phân giải thành các chất mà cơ thể vốn đã có không gây hại gì. Thế mà bây giờ tiêm mì chính vào người thì làm sao mà chịu được? Và thứ ba, cái con chuột mới sinh, cái khả năng chịu đựng của nó rất khác con người. Não của nó rất yếu, không có lớp bảo vệ chắc chắn như ở người lớn. Trong khi đó con người có một hàng rào bảo vệ đặc biệt giúp ngăn các chất không mong muốn từ máu đi vào. Sau này, các nghiên cứu khoa học khác đã chứng minh rằng mì chính trong bữa ăn hàng ngày không làm hại não. Cơ thể chúng ta vốn đã quen với việc xử lý những chất giống mì chính, vì nó cũng có trong thịt, cá, nấm hay là cà chua. Vậy là mì chính một lần nữa lại bị oan. Ở Việt Nam, mì chính xuất hiện từ những năm 1950, 1960 và nhanh chóng trở thành bí kíp của các bà nội trợ. Miền Bắc thì hay gọi là mì chính, còn miền Nam thì hay gọi là bột ngọt. Tên gọi mì chính là cách phiên âm từ Hán Việt, và phiên âm Hán Việt này thì cũng dịch ngược từ tiếng Nhật kia mà ra. Một chút mì chính ở trong nồi nước phở, tô bún riêu hay là món cá kho là đủ để khiến nhiều người khen ngon. Đến thập niên 1970, mì chính đã có mặt ở khắp mọi nơi, châu Á, châu Âu, châu Mỹ. Ajinomoto mở nhà máy ở Thái Lan, Việt Nam, Brazil và nhiều nước khác. Mì chính không chỉ là gia vị mà còn là biểu tượng của sự tiện lợi, giúp món ăn ngon hơn mà không cần tốn quá nhiều thời gian. Nhưng càng phổ biến, nó càng dễ bị soi mói. Những tin đồn và tranh cãi cứ bám theo nó như hình với bóng, từ nơi nọ đến nơi kia, và nhiều người thì tin luôn vào những tin đồn ấy mà chẳng buồn kiểm chứng. Giữa hàng loạt câu chuyện gây tranh cãi, các nhà khoa học đã vào cuộc để làm rõ mì chính có thực sự đáng sợ như lời đồn. Câu trả lời là không. Nhiều tổ chức lớn trên thế giới đã nghiên cứu và khẳng định mì chính an toàn khi dùng đúng cách. Cụ thể, theo tiến trình thời gian, chúng ta có những cột mốc về nghiên cứu như sau. Vào năm 1948, Nhật Bản công bố và công nhận mì chính là gia vị an toàn để thêm vào thức ăn. Vào năm 1958, cơ quan quản lý thực phẩm của Mỹ cũng nói rằng mì chính hoàn toàn vô hại, giống như muối hay là đường. Tất nhiên, nếu mà dùng nhiều quá thì cái gì cũng không tốt. Đến năm 1970, Tổ chức Y tế Thế giới, chúng ta vẫn gọi là WHO, và Tổ chức Lương thực Nông nghiệp, chúng ta vẫn gọi là FAO, thậm chí còn tuyên bố rằng mì chính an toàn cho cả trẻ em. Đến năm 1995, một nhóm nhà khoa học ở Mỹ đã làm một nghiên cứu rất chi tiết, đặt 18 câu hỏi về mì chính, từ việc nó có gây đau đầu hay không, có hại não hay không, có gây dị ứng hay không. Kết quả, mì chính an toàn, không liên quan đến bất kỳ vấn đề sức khỏe nghiêm trọng nào khi dùng ở mức bình thường như là vài gram mỗi ngày. Nếu khoa học đã nói là mì chính an toàn, vậy tại sao nó vẫn bị coi là gia vị gây tranh cãi nhất trên thế giới? Có mấy lý do khiến nó mãi không thể thoát khỏi tranh cãi. Lý do đầu tiên chính là tâm lý của con người. Tâm lý của con người đóng vai trò rất lớn. Khi bạn nghe ai đó nói mì chính gây đau đầu, bạn có thể tự cảm nhận thấy đau đầu dù thực tế chẳng phải tại nó. Cái này gọi là hiện tượng tâm lý. Bạn tin vào điều gì thì bạn sẽ cảm nhận y hệt như thế. Thứ hai là những câu chuyện giật gân, ví dụ như là mì chính làm từ rắn hay là mì chính hại não, luôn lan truyền nhanh hơn sự thật. Một nghiên cứu khoa học khô khan làm sao mà đấu lại được một tin đồn gây sốc óc kiểu như thế. Và thứ ba, nhiều người hiểu sai về cách mì chính được dùng trong nghiên cứu. Những thí nghiệm gây tranh cãi thường dùng lượng mì chính siêu lớn, không giống cách chúng ta nấu ăn một chút nào. Cuối cùng, ở một số nước, mì chính bị gắn liền với đồ ăn châu Á, đặc biệt là nhà hàng Trung Hoa, nên đôi khi còn bị định kiến văn hóa. Nhìn lại, mì chính đúng là gia vị bị oan nhiều nhất trong lịch sử ẩm thực. Nó bị đồn là làm từ rắn, bị nghi gây đau đầu, bị cho là bị hại não, nhưng cuối cùng khoa học đã chứng minh tất cả chỉ là hiểu lầm. Mì chính khi dùng đúng cách là một phát minh tuyệt vời. Nó giúp chúng ta nấu ăn ngon hơn, tiết kiệm thời gian, mang lại vị umami mà ai cũng mê.
Hành trình của Mì Chính từ một bát súp rong biển ở Nhật Bản đến gian bếp trên khắp thế giới trong hơn một thế kỷ qua là câu chuyện về sự sáng tạo nhưng cũng đầy thử thách khi phải đối mặt với tin đồn và định kiến. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi video này và bạn có thể lan tỏa nó nhiều hơn nữa cho những ai đang sợ Mì Chính.